một hai ba bốn. Quý Phật tử Phật tử chúng ta đứng lên chia sẻ này. Giờ ngày hôm nay là ngày 18 tháng 7 năm Nhâm Dần, cũng nằm trong mùa máu hiếu Vu Lan. Ai cũng có cha và có mẹ. Người thì còn cha còn mẹ thì đó là niềm hạnh phúc nhất, và người mà có cha có mẹ đó là niềm bất hạnh. Nhưng mà đối với người không Phật, cha mẹ là đáng sinh thành cao cả nhất, còn cha còn mẹ là hơn. Mất cha mất mẹ như đời đứt dây, đời đứt dây còn nói là được, nhưng mất cha mẹ rồi muốn kiếp khó gặp lại. Mình là người con đệ tử Phật luôn luôn khí tâm thức trì Phật tâm, khí hành vô vi Phật hành, cho nên tâm yếu là tâm Phật. Quý vị Phật tử cứ đến mức độ mùa thu, lá vàng nó rơi rồi, mùa trời mưa bay lất phất, cảm niệm về những oan hồn, cô hồn, âm hồn, phất phượng, cha mẹ, phụ mẫu, cửu quyền thất tổ, 9 đời là do bãi lần. Cho nên quý vị làm Phật tử, quý vị nhớ đến cái ông công an sinh thành dưỡng dục của cha và mẹ. Nên quý vị có mặt tại đây, thầy thay mặt đại lão hòa thượng Thường Như Hạ Cửu và lên cài những đó hồng tươi thắm. Những ai còn mẹ thì hoa hồng, những ai còn mất mẹ thì màu trắng. Quý vị đứng lên dưới đây xin này. Cứ mùa thu mẫu đồ thu sang lá rừng vàng, thấy mùa bố hiếu lễ Vu Lan. Thương cha cùng nhớ mẹ, còn thức năm tháng xuống được để trẻ. Khi mà cha mẹ còn tại thế, chúng ta cũng đã thực hành những hành hiếu, đó là cung phụng về vật chất và về tinh thần cho hướng cha mẹ vào con đường thiện và tránh những điều ác. Theo lời Phật dạy, tránh điều ác thì làm giữ tâm ý trong sạch, đó là lời chư Phật dạy. Cho nên quý Phật tử là đệ tử của Phật, chúng ta luôn luôn khắc ghi ở trong tim chúng ta có hai, đó là cha và mẹ. Tin cha biết mẹ. Ở trong bản thân dù cha và mẹ mất đi nữa, nhưng mà trong tim và máu chúng ta có dòng máu của cha và mẹ. Cho nên luôn luôn tôi nghĩ đến hai anh nào mà người không Phật không phải những báo hiếu cha mẹ mà còn là tứ trọng ăn quốc gia, ăn chúng sanh, ăn siêu trừ và ăn phụ mẫu. Đó là tứ trọng ăn. Luôn luôn mình phải các cái, nhiều khi mình không làm nhà nhưng mà mình có nhà ở, mình không dệt vải nhưng mà mình có dệt vải, mình không làm ruộng nhưng mà mình vẫn có cơm ăn, áo ăn. Luôn luôn tri ân và báo ân. Thì với tinh thần đó, tại chùa Pháp Bảo hòa nhập cùng với giáo hội, hòa nhập với truyền thống tốt đẹp, hiếu tâm hiếu hành, chúng con mời thầy anh Nguyện đi để cài của họ Phật tử. Ai mà còn bất mẹ thì màu trắng, ai còn cha còn mẹ. Hai trước được có những đóa hoa hồng, đó là niềm hạnh phúc. Còn cha còn mẹ, hít thở của bầu trời. Khi cha mẹ mất rồi thì muốn thở không
trân trọng những giây phút thiêng liêng này. Mặc dù có đoàn của thành phố Hồ Chí Minh không đông lắm, nhưng mà tích Hồ Tinh, Bắc Hồ Đa là cần cái
Phật.